Võ công của Tiểu Long Nữ thế nào? Vị trí của Tiểu Long Nữ ở đâu trên võ lâm? Lâu nay nhân vật này vẫn hay bị xem như một cái bóng theo sau Nam Hiệp Dương Quá. Nhưng nếu công tâm nhìn nhận thì bản lĩnh của cô không thể xem thường. Xét về võ công, ở thời điểm cô lên đại náo cung Trùng Dương, dám nói nhóm Ngũ Tuyệt đã không thể bị kịp cô. Cơ sở đâu cho nhận xét có phần khoa trương như vậy. Hãy làm một phép bắt cầu thông qua nhân vật Kim Luân Pháp Vương. Ác tăng này có bản lĩnh ngang ngửa Quách Tĩnh. Có muốn phân thắng phụ cũng phải hơn ngàn chiêu. Vậy nếu thấy Quách Tĩnh vào vị trí của Pháp Vương, muốn chế phục được Ngọc Nữ Tố Tâm kiếm pháp của cô cũng không thể sớm hơn 1000 chiêu được. Có điều khoảng thời gian chờ 1000 chiêu này trôi qua có lẽ sẽ là khoảng thời gian kinh hoàng nhất trong đời Quách Tĩnh. Do kiếm pháp quá nhanh của Tiểu Long Nữ mà mới đến gần 100 chiêu, Kim Luân Pháp Vương đã bị trúng 3 kiếm của nàng. Làm phép tâm suất ta sẽ thấy tới chiêu thứ 1000, lão tặc này sẽ lãnh ít nhất 30 kiếm. Đó là chưa tính càng trúng kiếm, tinh thần sẽ càng hoảng loạn và sẽ càng mất nhiều máu. Dù Tĩnh hay Luân, nhận 30 nhát kiếm của Tiểu Long Nữ xong không chết cũng khó mà còn hung hãn được. Nhiều bạn sẽ nói đó là chuyện của 16 năm trước. Sau này Hội Ngũ Tuyệt nhất định sẽ gia tăng tu vi võ học và Tiểu Long Nữ sẽ không còn làm khó được họ nữa. Vấn đề là nếu các bạn giả định ai cũng sẽ tăng tiến võ công thì cũng không thể bỏ qua phần của Tiểu Long Nữ. Việc nàng ta chịu đựng được tiếng hú của Dương Quá cho thấy nội công đã có sự tiến bộ rõ rệt. Trong truyện, chỉ có 2 nhân vật đứng gần nghe Quá hú mà không hề hấn gì, chính là Nam Đế và Thần Điêu. Vậy có thể khẳng định nội lực sau 16 năm tu luyện ở đáy vực của Tiểu Long Nữ dù có thể chưa bằng, cũng đã tiệm cận Hội Ngũ Tuyệt. Làm cách nào mà Tiểu Long Nữ có thể đạt được tiến bộ lớn lao như vậy? Nên nhớ Tiểu Long Nữ ở dưới vực thẳm, ngày rộng tháng dài, để không bị buồn chán đến chết. Thứ duy nhất có thể làm là nghiên cứu võ học. Dù từ nhỏ Tiểu Long Nữ đã quen sống trong cổ mộ, nhưng nàng còn có Tôn bà bầu bạn, sau này đổi thành Tiểu Dương Quá. Còn dưới đáy vực hoàn toàn không có bóng người. Nếu không tìm cách làm cho não bộ bận rộn, sớm muộn gì cũng phát điên. Có thể vì quá chuyên tâm đào luyện, ý đáo thần hội, nàng đã đột phá lên cảnh giới khác của võ học. Ngoài ra, dưới đầm nước nơi đáy vực là một hố băng, được Tiểu Long Nữ sử dụng thường xuyên để hành công trục độc. Do công dụng của hố băng cũng giống như giường hàng ngọc, Tiểu Long Nữ có thể nhờ nó mà đẩy nhanh tiến độ tu luyện. Đến đây sẽ có người thắc mắc Tiểu Long Nữ đã nói võ công của mình bị thụt lùi khi gặp Dương Quá, làm sao có chuyện sánh vai Ngũ Tuyệt. Để thấy sơ hở trong luận cứ này, ta hãy cùng đọc lại trích đoạn sau. Chàng đưa tay kéo sợi dây, thử xem bên trên có được buộc chắc hay không, rồi nói, ta lên trước, xem Kim Luân Pháp Vương còn ở đó hay không. Nhưng nghĩ Nhất Đăng Đại Sư, Hoàng Đảo Chủ, Lão Ngoan Đồng đã tới đây, chắc Kim Luân Pháp Vương đã bỏ chạy rồi. Lại nói, võ công của nàng thế nào? Nếu không leo được, để ta cõng nàng. Tiểu Long Nữ mỉm cười, nói, 16 năm qua tuy không tăng tiến, nhưng công phu sở học quá nữa vẫn còn. Lời nói hay nhận xét của nhân vật chỉ mang tính tham khảo, không thể coi là bằng chứng xác thực được. Vì nhiều nguyên nhân chủ quan hay khách quan, các nhân vật đôi khi không nói ra sự thật. Trong tình huống này, Dương Quá lo Tiểu Long Nữ công phu giảm sút, không thể tự leo khỏi vực nên mới tỏ sự quan hoài. Nhưng làm vậy vô tình có ý khinh thị Tiểu Long Nữ. Lúc này rất có thể đã lợi hại hơn xưa rất nhiều. Lời nói của Tiểu Long Nữ có thể hiểu như một kiểu nói lẫy, trách Dương Quá đã xem thường bản lĩnh của mình. Thực tế là sau đó nàng đã dễ dàng leo lên khỏi vực, rồi cùng Dương Quá xông pha chiến trường. Tóm lại, câu nói này của Tiểu Long Nữ không thể làm dẫn chứng quy chụp cho việc giảm sút võ công của cô ta được. Dung những thể hiện thực tế như việc chịu đựng tiếng hú của Quá sẽ đáng tin hơn nhiều. Như vậy, sau 16 năm, uy lực của Ngọc Nữ Tố Tâm kiếm pháp sẽ còn khủng khiếp hơn lúc xưa vài bậc. Nhưng chừng đó chưa là tất cả. Với một chút tâm địa, Tiểu Long Nữ có thể bôi chất độc Ngọc Phong châm vào lưỡi kiếm để nhanh kết liễu kẻ địch. Chất độc này bình thường bôi vào ám khí mỏng như sợi tóc, gió thổi cũng bay, đã có thể khiến người bị trúng bị ngứa ngáy đến tâm can rồi. Bôi vào lưỡi kiếm dĩ nhiên độc tố nhiều hơn ngàn lần. Nên nhớ khả năng kháng độc của những nhân vật có dị tướng cỡ như Tĩnh và Dự cũng chỉ có giới hạn. Khi Tĩnh bị trúng độc của Mai Siêu Phong, đầu óc đã bị mụ mị đi khá nhiều. Còn khi hít phải khói độc từ càng bổng của Tiêu Tương Tử, y cũng bị choáng váng. Bị trúng một lượng độc lớn gấp hàng ngàn lần ngưỡng bình thường con người chịu được, cộng với việc khí huyết lưu thông nhanh khi ác đấu, sẽ khiến bất kỳ cao thủ nào nhanh chóng suy kiệt. Thêm vào đó,
Tiểu long nữ còn thuần dưỡng được một đàn ong độc tinh nhuệ. Chất độc của loài ong này chung một loại với ngọc phong châm, thành ra chỉ cần bị vài con ong đốt là đã đau đớn oan quại. Đàn ong của tiểu long nữ còn được huấn luyện kỹ càng, biết theo hiệu lệnh mà đón đầu chặn đuôi kẻ địch. Bất kỳ tuyệt đỉnh cao thủ nào muốn đánh thắng tiểu long nữ cũng đã phải dùng hết tâm trí vào lưỡi kiếm của nàng. Đâu còn hơi sức chống đỡ hàng ngàn, hàng vạn mũi kim độc từ bốn phương tám hướng bay tới. Nếu đối phương có dùng phép đánh phòng thủ hạt mưa không lọt, tiểu long nữ cũng chỉ cần ra hiệu cho đàn ong lui ra. Nên nhớ cho dù có nhảy xuống nước, loài ong cũng có thể chờ hàng giờ cho tới khi kẻ địch ngoi lên mà đốt. Tiểu long nữ chỉ cần cho từng tớp ong thay phiên vây bám đối thủ vài giờ là đã làm tổn hao đáng kể nội lực của kẻ địch. Đợi tới khi họ sức cùng lực kiệt, nàng sẽ dùng 1000 đường ngọc nữ tố tâm kiếm pháp đã được gia cường nội lực và độc dược để kết liễu. Trong lúc vây hãm đối thủ, nếu thấy họ chuẩn bị đánh hỏa tập để xua ong, tiểu long nữ sẽ xông vào tấn công để đối thủ không được rảnh tay đánh lửa. Chỉ cần kết hợp các bản lĩnh đã nêu trên thôi, e rằng đã chẳng còn mấy người đáng được gọi là đối thủ của tiểu long nữ nữa rồi. Trừ khi sử dụng ám khí hay lén lút tập kích tiểu long nữ, khó tưởng tượng được ra cách gì để chế phục vị cô nương xinh đẹp này. Thế nhưng muốn chạm được vào người tiểu long nữ không dễ dàng chút nào. Cô nàng có phản xạ vô cùng nhanh nhạy. Khi đấu với đám tiêu tương tử, tiểu long nữ có thể lượn lờ giữa hàng chục mũi gươm bay tán loạn trong không trung. Không những vậy, nàng còn có thể tiện tay bắt một thanh kiếm để tấn kích, chứng tỏ từng ấy ám khí vẫn không gây khó khăn cho nàng chút nào. Cần biết khi tiểu long nữ đã bỏ đi, đám người tiêu tương tử vẫn phải múa binh khí phòng thủ môn hộ một hồi cho những thanh kiếm kia rớt xuống hẳn rồi mới dám truy kích, chứng tỏ vận tốc của chúng không hề nhỏ. Thậm chí nếu có may mắn đắc thủ, các cao thủ khác cũng chưa chắc đã hạ được tiểu long nữ ngay lập tức, bởi khả năng chịu đòn siêu phàm của nàng. Khi đại náo cung trùng dương, tiểu long nữ đã lãnh trọn vẹn một luân của pháp vương ở trước ngực và một đòn thất tinh tụ hội của toàn chân ngũ tử đằng sau lưng. Khi đó, tiểu long nữ trong tình trạng hoàn toàn không phòng bị, tức không dùng nội lực chống đỡ, mà vẫn không bị gục. Vào thời điểm này, nội công của Kim Luân Pháp Vương còn thâm hậu hơn Quách Tĩnh. Ngoài ra, thứ vũ khí lão ác tăng này dùng rất rắn chắc, Dương Quá dùng kim chữ của Đạt Nhĩ Ba đánh tét hổ khẩu mà còn không sức mẻ. Thiết nghĩ chẳng cần phải là võ lâm cao thủ, mà chỉ cần một người sức khỏe bình thường ném ra cũng đủ gây thương tích nghiêm trọng. Vậy thì trong tay Kim Luân Pháp Vương, lực đạo của nó phải lớn hơn của Hội Ngũ Tuyệt một bậc. Còn toàn chân ngũ tử khi liên thủ nội lực sẽ bằng 7 phần của toàn chân thất tử, theo phép tính tam suất. Cần biết toàn chân thất tử khi liên thủ nội lực sẽ có thể sánh vai Đông Tà. Mười mấy năm sau biến cố ở Ngưu Gia Thôn, hẳn là Đông Tà đã có sự tiến bộ về nội lực đáng kể. Và sự tiến bộ đó hẳn là phải lớn hơn từng người trong nhóm ngũ tử. Thế nhưng nếu cộng lại sự tiến bộ của cả 5 người thì chưa chắc đã thua kém Đông Tà. Điều này giống với việc Naruto dùng phân thân chi thuật để đẩy nhanh việc luyện tập vậy. Từ điều này, ta có thể ước lượng đòn đánh mà tiểu long nữ chịu đựng tương đương kình lực bằng 2 tuyệt tạo ra vào thời điểm trước biến cố tuyệt tình cốc. Câu hỏi đặt ra ở đây là vì sao thân phàm xác thịt của một người lại có thể chịu đựng được chừng đó kình lực. Tiểu long nữ lúc đó không hề có chân khí hộ thể, mà dù cho có thì cũng chẳng đáng là bao. Nàng chắc chắn không phải cao thủ ngạnh công. Ngược lại, cơ thể cô ta rất mỏng manh là đằng khác. Trước khi gắn mắt phi lý cho màn thể hiện này, cô Mộ Sinh đưa ra một lời giải thích khả dĩ nhất. Mấu chốt nằm ở pho ngọc nữ công mà tiểu long nữ tu luyện từ nhỏ. Đây là công phu dưỡng sinh trường thọ của phái Cổ Mộ. Nhờ nó mà sau 16 năm ly biệt, diện mạo nàng còn trẻ trung hơn Dương Quá. Trong tự nhiên, có một loại sinh vật nhỏ bé gọi là thủy tức, Hydra, có khả năng sống gần như bất tử. Sở dĩ làm được điều này là vì chúng luôn tích trữ một lượng lớn tế bào gốc ở khắp nơi trong cơ thể, sẵn sàng khôi phục những thương tổn khi xuất hiện, hoặc thế chỗ cho những tế bào đã lão hóa. Cần biết tế bào gốc là một dạng tế bào toàn năng, có thể biến đổi thành tất cả những loại tế bào khác trong cơ thể khi cần. Rất có thể nguyên lý tu bổ chân nguyên của Ngọc Nữ Công nằm ở chỗ thúc đẩy cơ thể liên tục tạo ra tế bào gốc để dự trữ. Khi có tổn thương, các tế bào gốc trú ngụ ở khu vực lân cận sẽ được giải phóng để khôi phục sinh lực. Điều này làm cho tiểu long nữ có khả năng chịu đòn khó tin, giúp nàng thoát khỏi số kiếp ở cung trùng dương. Cũng có thể môn Ngọc Nữ Công còn giúp tiểu long nữ có khả năng kháng độc hiệu quả. Độc tố trong ngũ độc chưởng của Lý Mạc Sầu khi thấm vào kinh mạch được cho là thuốc tiên cũng không chữa được. Vậy mà tiểu long nữ lại sống sót thần kỳ.
Trong truyện có nhắc tới việc nàng nhờ uống mật ong và ăn bạch ngư mà khỏi bệnh. Thế nhưng lý giải trên chỉ xuất phát từ nhận định của Tiểu Long Nữ, sợ rằng chưa đủ khách quan. Rất có thể Tiểu Long Nữ đã có sự ngộ nhận nguyên nhân, kết quả, tựa như một đứa bé đi đâu cũng thấy mặt trăng trên đầu. Từ đó đứa bé kết luận mặt trăng luôn đi theo mình. Đây là một thiên kiến phổ biến, trong tiếng Anh gọi là phôn cause. Quy chụp một hiện tượng là nguyên nhân của một hiện tượng khác dù chúng chẳng liên quan. Thiết nghĩ trong y văn chưa thấy có trường hợp dùng mật ong với cá làm thuốc giải độc. Mà dù có thì việc cả hai thứ ấy xuất hiện ngay nơi đáy vực nhỏ bé mà Tiểu Long Nữ ở, và giải được thứ độc dược bí truyền trong ngũ độc chưởng của Lý Mặc Sầu quả là một sự trùng hợp khó tin. Do phép tu tập nội công của phái Cô Mộ đã chứng tỏ thần hiệu từ trước, dùng nó để lý giải việc tự khỏi độc của Tiểu Long Nữ sẽ hợp lý hơn. Một lần nữa, lời nói hay nhận xét của nhân vật không nên dùng làm cơ sở lý luận. Vậy cuối cùng ta có một Tiểu Long Nữ với khả năng hồi phục như Deadpool. Liệu nàng có thể khôi phục lại phần cơ thể bị mất như tên dị nhân kia không? Điều này mổ không dám khẳng định. Nhưng trên lý thuyết, tế bào gốc có thể biến thành mọi loại tế bào khác, nên việc này cũng có khả năng xảy ra. Nếu như vậy, Dương Quá sẽ có một bất ngờ thú vị trong đêm tân hôn. Tóm lại, Tiểu Long Nữ là một nhân vật đã bị đánh giá quá thấp so với thực lực của mình. Nhìn vào cô, ta thấy một cao thủ mà kiếm thuật, xảo thuật, phản xạ, khinh công, nội công, sinh lực đã ở mức tuyệt đỉnh võ học. Tiểu Long Nữ có lẽ là nhân vật được Kim Gia nâng đỡ một cách kín đáo nhất. Điều này có lẽ vì ông muốn khi nghĩ về Tiểu Long Nữ, độc giả sẽ hình dung về một thiếu nữ mỹ mạo, hình dáng mỏng manh, hơn là một quái kiệt đáng gờm trên giang hồ. Nhưng cũng đã đến lúc chúng ta xem xét việc trả lại cho Tiểu Long Nữ danh hiệu từ lâu đã thuộc về nàng Võ Lâm Minh Chủ. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.